1, 2, 3 nào. Về Sài Gòn đông quá lịch sử, từ lúc khai hoang xuống miền lục. Rồi, ok. Ở đây mà Dũng có nói là để chúng ta sẽ lưu ý một xíu nha. Ví dụ như là ở Huế thì chữ Q, chữ Q và chữ V thì vẫn giữ nguyên nha. Nhưng mà miền Nam thì ví dụ như là qua, nhưng mà ở Huế là vẫn là qua và qua. Giọng Nam là qua và hay gì đó, chúng ta sẽ lưu ý nha. Về Sài Gòn đọc qua lịch sử, từ lúc khai hoang xuống miền lục tính xưa. Vô con. Về Sài Gòn đọc qua lịch sử, từ lúc khai hoang xuống miền lục tính xưa. Cho hôm nay tương lai thêm sáng ngời, làm khách bốn phương đến rồi không nỡ đi. Làm khách bốn phương đến rồi không nỡ đi. Làm khách bốn phương đến rồi không nỡ đi. Lần nữa về Sài Gòn, nhớ là ở đây là Sài Gòn, chúng ta sẽ đọc là SR nha, SR và chữ TR nha, đọc rõ luôn nha. Rồi về Sài Gòn nè, 2, 3. Về Sài Gòn đọc qua lịch sử, đọc qua lịch sử. Lịch sử. Đúng rồi, ngọn đỏ. Ngọn đỏ. Vô luôn, về nào. Về Sài Gòn đọc qua lịch sử, từ lúc khai hoang xuống miền lục tính xưa. Từ lúc khai hoang xuống miền lục tính xưa. Vô. Từ lúc khai hoang xuống miền lục tính xưa. Cho hôm nay tương lai thêm sáng ngời, làm khách bốn phương đến rồi không nỡ đi. Đêm Sài Gòn ngọn xanh ngọn đỏ, thành phố xa hoa xuống thành phố, đọc xuống chữ phố này, thành phố xa, thành phố xa hoa suốt từ ba thế kỷ qua, thành phố xa hoa suốt từ ba thế kỷ qua. Đúng rồi, tiếp nào. Dặm đôi tay qua khôi em đón mời, cùng với Nam Châu Sài Gòn hồng ngọc diễn đâu. Cùng chơi Nam Châu Sài Gòn đi lên nào, 2, 3. Cùng với Nam Châu Sài Gòn hồng ngọc diễn đâu. Sài là thấp, Gòn là cao hơn một miếng ha. Cùng với Nam Châu Sài Gòn hồng ngọc diễn đâu. Vô. Cùng với Nam Châu Sài Gòn hồng ngọc diễn đông. Được không? Đó. Nhắc luôn nha. Những cái chữ nào mà con luyến từ thấp lên cao thì chúng ta lưu ý là khi mà luyến từ nốt thấp lên nốt cao thì phải điều chỉnh cái âm lượng giọng hát mình nha. Nốt thấp có thể là âm lượng lớn một xíu, nhưng mà khi mà luyến lên cao thì chúng ta phải giảm bớt cái âm lượng giọng hát lại ha. Giống như ở đây nữa nè. Đọc từ lúc khai hoàng, từ lúc chúng ta thấy chữ lúc á, chữ lúc này có hai nốt là thấp và cao, thì nốt thấp thì âm lượng có thể là lớn, nhưng mà lúc luyến lên cao thì chúng ta sẽ giảm bớt đi cho giọng nó mềm ha. Cho thầy câu đó nha. Từ lúc khai hoàng, hay ha nào. Từ lúc khai hoàng, khép chữ C gọn là phải lúng đầu. Từ lúc khai hoàng xuống miền lục tính xưa. Tiếp. Cho hôm nay tương lai thêm sáng ngời, làm khách bốn phương đến rồi không nỡ đi. Tâm tâm ta râm tâm tâm. Đúng rồi. Rồi, khá là ổn. Danh phần này khá là ổn. Có những cái thầy lưu ý như vậy thôi. Bây giờ là hát cái piano cho thầy nha. Rồi, Tông Sĩ Thứ. Đoạn Huế qua Sĩ Trưởng, viền qua Sài Gòn là qua Sĩ Thứ lại nha. Rồi, thầy mình sẽ chơi piano cho danh hát cho các anh chị ha. Đây, quê hương ba miền. Rồi, vô từ đầu nha. Miền nào là phát âm miền đó rõ ràng nha. Yeah. Hai. Đông nước hữu tình ba miền xinh đẹp quá, từ những câu hò ý nhạc thành bài ca. Ngày vui em đến thăm Hà Nội, gió chiều mùa hương vàng bóng thời xưa. Ta sống phố phường nắm cửa ô cổ kính, về đất quan họ hát mừng ngày hội liên. Ngày nữa như
bên bên vắng lâu, ngâm cao mãi đây dòng ai nghe thao sâu. Biết đi bên nữ ai mong chờ, xa rồi mà đau thương quê đêm mộng mơ. Sài Gòn đọc qua lịch sử, từ lúc đọc xuống chữ lúc phát mạnh nè. Về Sài Gòn đọc qua lịch sử, từ lúc, từ lúc, từ lúc hay về nào. Về Sài Gòn đọc qua lịch sử, từ lúc khai hoang xuống miền lục tinh xưa, cho hôm nay tương lai thêm sáng ngời, làm khắp bốn phương đứng rồi không nỡ đi. Đêm Sài Gòn ngọt xanh ngọt đỏ, thành phố xa hoa suốt từ thành phố xa hoa suốt từ ba thế kỷ qua, dám đôi tay qua khỏi em đón mời, cùng với đám dâu Sài Gòn hôn ngọc diễn đâu. Không phải thiên mù mà là thiên mù. Thiên mù. Đúng rồi, chùa thiên mù. Chùa thiên mù. Đúng rồi, chùa thiên mù. Chùa thiên mù. Đúng rồi, chùa thiên mù được xây dựng vào thế kỷ 17. Nhớ nha. Xây dựng vào thế kỷ 17 của thời chúa Nguyễn. Rồi. Tuyệt đây nè. Ngẩn ngơ như bức tranh tuyệt tuyệt. Ngẩn ngơ như bức tranh tuyệt vời. Tuyệt. Đúng rồi, hạn chế là bị nhấn âm nặng quá là tuyệt nha. Tuyệt nhẹ thôi, tuyệt vời. Tuyệt vời. Rồi, đây đây là phần luyện tập của nữ ca sĩ Nhí Danh Danh với một sáng tác của nhạc sĩ Thanh Sơn quê hương Ba Miền. Và xin hẹn gặp các chú anh chị trong một video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.